Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Mod Game. Video hôm nay được thực hiện dưới sự tài trợ của Castro Power One, nhãn hiệu dầu nhất hàng đầu thế giới. Đồng thời, cũng là đơn vị tổ chức giải cộng đồng Liên minh huyền thoại League of Power One sẽ diễn ra vào ngày 28 và 29 tháng 5 năm 2022. Các bạn có thể đăng ký tham gia ở đường link đặt dưới phần bình luận nha. Poppy Playtime Chapter 2 vừa ra mắt, nhưng ngoài việc đưa ra thêm một đống câu hỏi mới cho người chơi, nó không được kích thích sự gì cả. Trong khi đó, dựa theo thói quen của Mob Games thì Poppy Playtime Chapter 3 sớm nhất chắc cũng phải đầu năm sau mới ra mắt. Chúng ta có thể làm được gì? Không gì cả, ngoài việc đánh vật với một mớ giả thuyết mà cái đầu nghe cũng có vẻ hợp lý cả. Vậy thôi, lỡ bàn giả thuyết rồi thì cứ bàn tới luôn xem chuyện gì có thể xảy ra trong chương 3 nào. Với những dữ kiện trong phần 2, ít nhiều cũng giúp cộng đồng giải khát với hàng loạt thông tin mới về thế giới trong game. Tuy nhiên có vẻ càng uống lại càng khát, càng chơi cộng đồng lại càng chìm đắm trong nhiều câu hỏi cũng như thắc mắc liên quan đến các diễn biến tiếp theo của câu chuyện. Với phần 3 còn nằm ở thì tương lai, chúng ta chỉ có thể gom góp những thứ đã được cung cấp để dự đoán những gì sẽ diễn ra trong Poppy Playtime Chapter 3. Hôm nay, Mod cũng muốn thử tài tiên tri bằng cách phân tích và dự đoán các nội dung sẽ góp mặt trong Poppy Playtime Chapter 3. Hãy cùng theo dõi nha! Các bạn đã biết gì chưa? Sau một thời gian ấp ủ và chờ đợi, Digipal New World và Digipal Legends Beta sẽ chính thức ra mắt vào ngày 23 tháng 5 và 31 tháng 5 sắp tới. Hãy đánh dấu ngay lịch để trở thành những nhà thám hiểm đầu tiên khám phá thế giới này nha! Truy cập digipal.io để có ngay những thông tin mới nhất nha! Lại là những chi tiết gợi nhớ Five Nights at Freddy. Nếu bạn không thực sự chú ý thì Poppy Playtime có khá nhiều chi tiết gợi nhớ đến dòng game kinh dị đình đám Five Nights at Freddy. Bạn sẽ cảm thấy rất quen khi lần đầu tiên chơi Poppy Playtime vì kiểu chơi góc nhìn thứ nhất trong một thế giới đồ chơi nhiều màu sắc, khá giống với phong cách của phiên bản Five Nights at Freddy Security Breach vừa ra mắt gần đây. Xưởng đồ chơi rộng lớn và đầy các loại đồ chơi trông khá tương đồng với khung cảnh khu vui chơi khổng lồ Pizzaplex. Mặt khác, các nhân vật phản diện cùng những kẻ lang thang trong Playtime Cove đều là những món đồ chơi biết chuyển động. Nó phần nào gợi nhớ đến những con animatronic trong Five Nights at Freddy, vốn là người máy được thiết kế theo kiểu linh vật đầy màu sắc nhằm thu hút trẻ em. Hai nhà đồng sáng lập Playtime Cove là Elliot và Lead cũng phần nào gợi nhớ đến hai thiên tài từng tạo nên sự thành công Fazbear Entertainment là William Afton và Henry Emily. Ngay cả câu nói bí ẩn "Make me part of him" của Mami cũng gợi nhớ cho game thủ về hình ảnh của một siêu thú khổng lồ có thể sử dụng cơ thể của những đồng loại ghép vào cơ thể. Kiểu xếp hình này đã từng được thấy với Mountain Freddy hay The Blob trong Five Nights at Freddy. Chính vì vậy, chúng ta có thể dự đoán rằng sẽ có thêm những chi tiết tương đồng với thế giới Five Nights at Freddy xuất hiện trong Poppy Playtime Chapter 3. Với sự xuất hiện thân thiện một cách kỳ lạ của Kissy Missy trong Chapter 2, chúng ta hoàn toàn có thể hy vọng nhân vật này sẽ được xây dựng tương tự như The Puppet cũng nên. Cuối cùng, trong các giả thuyết hoang đường nhất, bạn thậm chí có thể vẽ ra kịch bản về một cú twist lớn, ví dụ như một crossover xuyên thời không khi một nhân vật nào đó trong Five Nights at Freddy bất ngờ lù lù xuất hiện trong Poppy Playtime Chapter 3 cũng nên. Tất nhiên giả thuyết này chắc chỉ nói nghe cho vui, nhưng đó chắc chắn là một điều cực kỳ thú vị đúng không? Đúng. Poppy vẫn tiếp tục là bạn đồng hành. Trở lại với con hàng này thì khá nhiều game thủ cảm thấy ghét Poppy vì màn trở mặt quay xe của nó ở cuối chương 2. Tuy nhiên bạn cũng cần phải công nhận rằng nếu nó không trở mặt mà làm theo đúng giao kèo cho nhân vật chính chạy thoát khỏi nhà máy thì làm gì có chương 3 cùng các chương kế tiếp để mà chơi đúng không? Thôi thì cứ coi như công tội huề nhau đi. Dù sao, như lời Poppy nói thì nó đang có ý tốt là giải quyết mớ rắc rối ở Playtime Cove và cần người giúp. Như những gì chúng ta nghe được thông qua hệ thống vô tuyến ở cuối chương 2, Poppy lại bị một kẻ lạ mặt nào đó quấy rối khiến nó bị mất liên lạc và rất có thể là một lần nữa bị bắt cóc. Nhân vật chính dù khó chịu thế nào đi chăng nữa cũng cần phải giải cứu một đồng minh như Poppy. Vì sao? Vì Poppy là kẻ sống lâu nhất ở đây, nên những hiểu biết của nó về đường đi nước bước, các loại kẻ địch mới sẽ giúp ích rất nhiều cho chuyến phiêu lưu tìm đường thoát khỏi Playcare của nhân vật chính. Từ điều đó chúng ta cũng có thể dự đoán rằng nhân vật chính lần nữa phải tìm đến Poppy và bất đắc dĩ hợp tác cùng nhau giải quyết kẻ phản diện chính. Poppy sẽ trực tiếp hoặc gián tiếp liên hệ với nhân vật chính trong chuyến đi ở phần 3 và cố vấn cho người này cách vượt qua những con trùm cũng như giải quyết các vấn đề trên đường đi. Điều chúng ta chưa rõ hiện nay là Poppy đang có kế hoạch gì để đánh bại những món đồ chơi khác đang thuộc phe phản diện, đang làm chủ khu nhà máy. Poppy được đánh giá cao khi sở hữu trí thông minh tốt
nên kế hoạch của nó chắc chắn là không tầm thường. Tóm lại, Poppy vẫn sẽ đóng vai trò đồng minh thân cận và ra sức giúp đỡ người chơi khi thực hiện mục tiêu đánh bại những kẻ phản diện sẽ lộ mặt ở Poppy Playtime Chapter 3. Đó là cho tới khi nó quyết định thực hiện một cú quay xe khác mà khả năng này không thấp chút nào. Hé lộ ban lãnh đạo công ty Playtime. Như video trước đã đề cập, trong chương 2 đã hé lộ một số chi tiết cho thấy Stella Graber và Eddie Redmayne là hai người có ảnh hưởng tại công ty Playtime ngoài hai nhà sáng lập. Cho đến lúc này, chỉ có Elliot là được hé lộ khá về đời tư cũng như lộ diện mặt mũi. Cả ba nhân vật còn lại đều chưa thể hiện diện mạo cũng như thông tin về quá khứ, đời tư hay các mối liên quan đến công việc tại Playtime. Chính vì vậy, chúng ta hoàn toàn có thể tin vào việc Poppy Playtime Chapter 3 tiếp tục cung cấp thêm thông tin về nhân vật thứ hai, Liz Pierre. Kèm theo đó, có thể là những hé lộ nhẹ về hai cái tên còn lại hoặc xa hơn là những thành viên ban lãnh đạo khác còn chưa được biết đến. Bên cạnh đó, cho đến lúc này chúng ta hoàn toàn chưa biết gì về số phận của các thành viên ban lãnh đạo sau khi sự cố xảy ra khiến tất cả nhân viên biến mất. Theo lời lá thư mà nhân vật chính nhận được thì tất cả nhân viên không hề biến mất mà vẫn đang mắc kẹt trong nhà máy. Điều này gợi ý cho khả năng tất cả bọn họ đều bị biến thành các món đồ chơi sống. Nếu thực sự là như vậy thì các lãnh đạo công ty có thể thoát không? Hay họ cũng biến thành những con quái vật rồi? Câu trả lời ở phần 3 có thể là họ đã biến thành các món đồ chơi sống và mỗi người đang lãnh đạo một phe bên trong nhà máy sau thảm họa. Phản diện Chapter 3 không phải là 1006. Các thông tin hé lộ ở hai phần trước đã tạo ra một logic khá là kỳ lạ. Đó là kẻ nào nhặt xác phản diện phần này thì sẽ là phản diện của phần sau. Chúng ta đã thấy bàn tay của Mummy Longlegs thò ra kéo cái xác của Huggy Wuggy đi. Và nay đến bàn tay robot sắc nhọn với hai đoạn xương của 1006 thò ra nhặt xác của Mummy Longlegs. Từ logic này, các game thủ đã suy luận rằng 1006 đã nhặt xác những kẻ cùng phe để lắp lên người và lộ diện tấn công nhân vật chính ở phần sau. Tuy nhiên điều này khá bất hợp lý và đi ngược với lộ trình của Poppy Playtime. Nếu đúng như gợi ý của câu Make me part of him, 1006 thu thập các bộ phận của những kẻ đã chết rồi lắp lên người và trở thành quái vật tổng hợp như Molten Freddy trong Final Freddy thì nó cần nhiều thời gian hơn nữa. Tính đến đây 1006 chỉ thu thập được hai đối tượng là Huggy Wuggy và Mummy Longlegs. Trong khi đó, nó mới chỉ là bộ khung thử nghiệm nên hầu như chưa có gì lắp lên. Vậy nên, nếu muốn hoàn chỉnh thì 1006 cần thêm nhiều món nữa. Như vậy, nó phù hợp để trở thành kẻ phản diện cuối cùng hơn là con trùm của từng chương lẻ. Mặt khác, trong bức ảnh chụp các sản phẩm ở lối ra vào Game Station cùng các poster rải rác khác, chúng ta có thể thấy khá nhiều con thú đồ chơi chưa lộ diện. Đối tượng xuất hiện nhiều nhất và đáng chú ý nhất có thể kể đến chú khủng long Bron. Nhiều người sẽ nghĩ rằng với dáng vẻ hiền hòa và thân hình cục mịch thì Bron dẫu khó mà trở thành một thứ kinh dị như Huggy Wuggy, nhưng đôi khi những thứ hiền hòa dễ thương lại trở nên cực kỳ khủng khiếp khi thể hiện mặt kinh dị của nó. Một chi tiết khác là gợi ý ở cuối chương 2 về khu vực có tên gọi là Playcare. Theo lý giải của một số game thủ thì nó là trò chơi ghép chữ giữa Play trong tên công ty Playtime và Care trong cụm từ Daycare, nghĩa là nơi giữ trẻ. Từ đó, các game thủ cho rằng sân chơi ở Poppy Playtime Chapter 3 sẽ là một nhà trẻ mẫu giáo. Suy luận theo hướng đó, kẻ phản diện trong phần này sẽ liên quan đến việc trông trẻ. Đây lại là một chi tiết nữa gợi nhớ về thế giới Final Freddy khi mà con Animatronic Daycare Attendant hay Sun and Moon đã tạo ấn tượng cực mạnh với những ai từng chơi qua Security Breach. Nếu Poppy Playtime cũng có một nhà trẻ như vậy thì ai sẽ là kẻ trông trẻ có thể gợi nhớ đến sự kinh hoàng của Daycare Attendant? Bron có thể là một ứng cử viên nặng ký cho vai trò này. Nếu Daycare Attendant có thể chuyển đổi giữa mặt trời và mặt trăng cho hai tính cách hiền lành và gian ác của mình, thì Bron cũng có thể làm điều tương tự. Mặt hiền lành là một chú khủng long vui nhộn với thân hình to lớn thân thiện. Mọt đang tò mò muốn biết khi Bron chuyển sang mặt đen tối thì nó trông như thế nào. Tuy nhiên sau Bron vẫn còn khá nhiều sản phẩm được tạo hình nhưng chưa từng trực tiếp xuất hiện. Vì vậy nếu không phải Bron thì cũng sẽ là một trong số đó đóng vai trò giữ trẻ tại Poppy Playtime Chapter 3. Nó hợp lý hơn khả năng để 1006 xuất hiện quá sớm. Lộ diện phe trung lập trong Playtime. Một cuộc chiến mà chỉ có hai phe thì thật là tẻ nhạt. Có lẽ nhà sản xuất sẽ không chấp nhận điều đó. Chính vì vậy, Poppy Playtime Chapter 3 rất có thể sẽ trình làng chính thức cuộc chiến nhiều phe tại nhà máy. Điều này được gợi ý từ sự xuất hiện khó hiểu của Kissy Missy như đã nhắc đến trong video trước, làm dấy lên khả năng tồn tại một nhóm đồ chơi thứ hai không phụ thuộc vào phản diện chính hoặc 1006. Đây là mấu chốt quan trọng để hình thành một thế giới phức tạp với sự đối đầu của nhiều phe phái trong khu vực nhà máy bỏ hoang của Playtime Co. Nếu chúng ta bình tĩnh, suy xét ngay từ đầu, các đồ chơi không phải tự nhiên mà đi tấn công nhân vật chính.
Huggy Wuggy và Mommy Longlegs có lẽ vì chịu ảnh hưởng của 1006 nên mới rượt đuổi và tấn công người chơi. Nguyên nhân của vụ tấn công có lẽ là do 1006 ghét các nhân viên của Playtime đã làm thí nghiệm khiến nó và đồng loại trở thành những món đồ nửa sống, nửa chết. Nếu đồng ý với giả thuyết đó, hãy tiếp tục đi đến mệnh đề khác. Đó là các món đồ chơi ban đầu được tạo ra từ những đứa trẻ mồ côi nên ghét đám nhân viên Playtime là hợp lý. Tuy nhiên sau khi 1006 làm loạn thì các đồ chơi đó còn được làm từ các nhân viên của công ty. Vì vậy có thể đưa ra suy luận rằng không phải tất cả đồ chơi đều muốn giết nhân vật chính. Hình ảnh Kissy Missy có thể là gợi ý đầu tiên để nhà sản xuất đưa một phe thế lực mới vào Puppy Playtime Chapter 3. Đó có thể là những con đồ chơi không nằm trong sự kiểm soát của 1006. Chúng hoạt động riêng lẻ nhưng luôn tìm cách ngăn cản âm mưu của phe 1006 giống như Puppy. Đó có thể là một nhóm đang cố tập hợp lại để tìm cách chống lại sự bành trướng của phe 1006. Thậm chí là các lãnh đạo của Playtime có thể là chỉ huy của nhóm này. Dự đoán về Puppy Playtime Chapter 3. Tóm lại từ các chi tiết trên, một dự đoán diễn biến của Puppy Playtime Chapter 3 đại khái sẽ như thế này. Sau tai nạn, nhân vật chính tỉnh lại và được đưa vào khu vực trông giữ trẻ Playcare. Tại đây, anh ta sẽ chạm trán với kẻ phản diện mới đang canh giữ khu vực này, có thể là khủng long Brawn. Nhân vật chính phải tìm Puppy để phối hợp với nó tìm cách đánh bại Brawn. Trong lúc khó khăn thì Kissy Missy xuất hiện, giới thiệu họ với một nhóm đồ chơi thuộc phe trung lập đang tìm cách chống lại 1006. Puppy và nhân vật chính tạm thời bắt tay cùng nhóm đồng minh mới, hợp sức đánh bại Brawn. Phần còn lại của Brawn sau khi bị đánh bại tiếp tục được một nhân vật bí ẩn thu thập. Trong khu vực Playcare, nhân vật chính cũng phát hiện thêm những nghiên cứu khủng khiếp mà các chuyên gia của Playtime Co đã thực hiện lên những đứa trẻ mồ côi được nuôi dưỡng tại đây. Thông tin mới về Liz Pierre, Stella Graber và Eddie Ritterman được hé lộ thêm. Từ đó, nhân vật chính bắt đầu tỏ ra nghi ngờ nhóm đồng minh mới của mình, cũng như cân nhắc về việc có tiếp tục đồng hành với họ hay không. Đôi khi kẻ thù của kẻ thù là bạn, nhưng không đồng nghĩa nó là người tốt. Trên đây là những phân tích và suy đoán của Mọt về diễn biến của Puppy Playtime Chapter 3. Tất nhiên, cũng như giả thuyết của mọi người, Mọt không chắc là nó có đúng với ý tưởng của nhà sản xuất dành cho Puppy Playtime Chapter 3 hay không. Biết đâu những suy đoán này nghe cũng hay, nhưng thực ra lại trật lất. Chúng ta chỉ có thể dùng câu chuyện này như một đề tài để bàn luận về những suy đoán dành cho phần 3 trong khi chờ đợi game chính thức ra mắt vào năm sau. Còn bạn có ý tưởng độc đáo nào về Puppy Playtime Chapter 3 hay không? Hãy cùng đưa ra bàn thảo ở phần bình luận bên dưới nha.